Hôm nay này, là buổi tối khi vừa rồi mình vừa trộm được một cái quả trứng của ông nông dân Pha Ke, thì bây giờ mình sẽ thử làm vỡ trứng. Wow, sức mạnh của nước ấy. Thế này mới gọi là đỉnh cao của sự từ bi. Này các bạn ơi, thử nhìn nhá. Mình thử làm như này. Các bạn ơi, đây là nguyên một vang nước to. Đây là quả trứng bé nhỏ vỡ, dễ vỡ nhất đây này, mới cầm vào đã vỡ rồi. Có lần các bạn có biết người bí ẩn không? Mình làm vỡ trứng của mình. Sau bây giờ mình thử thả trên này xuống cái bát để xem nó có vỡ không. Không vỡ. À, thật đấy. Ôi dồi ôi, mẹ ơi, cứu con. Mày chứ mày. Mày à một cây. Chứ mày. Ôi dồi ôi. Sau đây sẽ là cú đấm nguy hiểm. Ngu đâu. Chứ mình nói đùa thôi, mình đấm là tan hết cả tay. Ôi dồi, tay của mình. Nhìn này, trứng bể hết rồi. Xem nữa là vỡ người. Nhìn này, cho thêm nước vào này. Bây giờ mình sẽ. Ôi dồi, vỡ ra một ít rồi. Các bạn ơi. Rồi. Rồi, đến lúc dùng chiêu cú đấm lợi hại. Cú đấm lợi hại. Xa. Tanh quá. Các bạn ơi, có là tanh luôn. Bể trứng rồi. Em dỡ một tí nữa. Trời tài, đâu biết năm sao. Oh, nó phọt ra nước rồi. Được rồi, đến lúc bóc trứng. Còn anh nhìn này, có cái gì lỏng lẻo ở đây đây. Ủa rồi. Này. Ủa rồi, mẹ ơi. Tôi và thấy là hết cuộc đời. Chúng ta vỡ ra lòng rồi, bây giờ thử khối lên xem sao. Wow. Đây này. Rót ra này. Cho các bạn xem. Thêm như cháo luôn. Ôi trời, y tớ quên rút sang. Thử cho nước vào xem sao. Một ít nước. Ô, nó nhạt hơn. Đẹp, trứng kỳ cục nhất mình từng thấy luôn. Nó lại còn nổi bọt này ghê. Thì nhá. À, thật đấy. Chả bao giờ này. Ghê. Đó, đừng bao giờ dùng mù đấm mù đa của thụ vào trứng ấy. Là nát trứng ấy, bể trứng ấy. Không phải đùa đâu. Đấy, thế đã là ấy. Trong màu ấy, nếu mà trong màu trắng và màu gì đó thì nó sẽ nhạt hơn. Nên trứng mà cho nước vào ấy, nước màu trắng đúng không, thì nó cũng sẽ là màu vàng nhạt. Đi quá chuẩn luôn. Pha người ngu đi vào là mưa đấy. Nhưng mà lần này mình sẽ cho xem chỉ chanh. Bị đen rồi. Đã sang vắt chanh chưa? Vắt trên lên chỉ sẽ ngon. Rồi, đây chanh, ok, được rồi, vắt lên này,
Để vỡ chanh nát chanh luôn rồi. Thử một trứng nhưng mà lại hơi tanh tanh. Chanh. Như này.